Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa đào đỏ kiểu dáng bonsai mini rất là cưng và đẹp. Mẫu này mình để trưng ở bàn, trưng Tết hay là trưng phòng khách, phòng làm việc gì cũng rất là đẹp đó các bạn. Mẫu này có tổng chiều cao là 28 cm, tính từ phần đáy lên tới phần bông hoa. Rồi, thì để hoàn thành cái mẫu chậu hoa đào đỏ bonsai mini này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về phần chậu, các bạn sẽ chọn cho mình là len miêu bò mã 42 màu nâu nha. Đây là phần chậu. Còn về phần hoa thì mình sử dụng là len miêu cotton mát đen màu đỏ cam mã 20 hoặc là đỏ tươi cũng được các bạn nha. Rồi, về phần thân và phần lá mình cũng chuẩn bị là miêu cotton mát đen. Phần lá nõn là mã 48 nè, phần thân là mã 24. Đó, đây là cái cây hoa đào đỏ của mình, sẽ chọn 3 tông màu này nha. Rồi, còn đây là phần chậu và phần đất thì mình sẽ chọn tông xanh lá và tông nâu để chúng ta làm đất nha. Rồi, tổng là 5 tông màu. Thì ở cái phần chậu này mình sẽ móc chập đôi, cho nên mình sử dụng kim móc là 4.0mm các bạn nha. Còn về phần hoa thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim tương ứng với sợi len. Thì mình hướng dẫn các bạn là kim 2 đầu cán nhựa. Đầu mình móc là đầu 3/0 nè, đầu nhỏ. Thì các bạn sẽ chọn cỡ kim là 2mm là vừa với cái sợi len này nha. Mình móc đầu 2mm thôi, không móc đầu lớn các bạn nha. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len nè. Và cái phần nhụy hoa đào đỏ này nè, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là cái nhụy bột bóng mờ. Đây các bạn nha, nhụy mờ mà màu vàng tươi các bạn nha. Đó, mình sẽ có chiếc bán tép lẻ nhỏ nhỏ, thì các bạn sẽ mua cỡ 2 tép là mình có thể là làm xong cái chậu hoa đào này. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình kẽm nẹp lá và kẽm nẹp cành để chúng ta tạo hình dáng bonsai của cái đào nha. Rồi về phần chậu, các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình là một ít bông gòn, một cái bìa để chúng ta lót ở phần đáy chậu, rồi một ít hạt sỏi trắng cỡ tầm là 50 đến 100 gram và một cái cùi cắm xốp hoa để chúng ta trang trí vào cái phần đáy chậu nè. Trong quá trình làm mình sẽ hướng dẫn để các bạn sử dụng những cái nguyên liệu mình vừa giới thiệu này nha. Thì toàn bộ những nguyên liệu Liễu vừa giới thiệu đây, Liễu đều có bán ở shop hết. Các bạn mua ủng hộ cho Liễu bằng cách là mở vào bài mô tả, kích vào link Shopee hoặc Lazada để chọn mua những cái mã màu và các cái dụng cụ mình vừa giới thiệu để chúng ta học móc cái mẫu hoa đào bonsai mini đỏ đỏ này nha. Rồi, đây gọi là nhụy bột bóng mờ màu vàng các bạn nha. Đó, các bạn mua cho đúng mã màu để chúng ta làm được cái chậu bonsai mini cưng cưng này nha. Rồi, thì các bạn chuẩn bị đầy đủ nguyên liệu để vào phần bài học với Liễu thôi nào. Đầu tiên thì chúng ta học móc chậu trước nha. Các bạn sẽ sử dụng cho mình đầu kim lớn là 4.5mm và một cuộn len để chúng ta móc cái chậu này. Thì các bạn sẽ rút trong cái phần ruột này một sợi và lấy ở phần ngoài một sợi nữa, là tổng 2 sợi để chúng ta móc sợi chập cho cái phần chậu của mình nó cứng cáp nha. Rồi, lấy cùng 2 sợi song song, chúng ta sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Rồi, móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích. Xong 3 mũi móc xích rồi thì các bạn sẽ ngoắt sợi len và đâm kim vào vòng tròn ma thuật này, móc cho mình một mũi kép. Đó, và luôn luôn chúng ta là móc sợi chập trong xuyên suốt quá trình móc chậu, cho nên các bạn sẽ sử dụng 2 sợi len như vậy để chúng ta móc tiếp nha. Rồi, các bạn sẽ móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình là 15 mũi kép. Rồi, móc tổng cho đến trong thứ 15 cho mình nha các bạn. Xong 15 mũi kép vào trong một vòng tròn ma thuật rồi thì các bạn sẽ kéo cái sợi len ngắn này cho chặt lại, siết chặt lại, và mình móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi kép này để chúng ta kéo lên qua, siết chặt là mình đã tạo được một cái vòng tròn của cái đáy chậu rồi nha. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, 1 2 3. Xong 3 mũi móc xích, ngoắt sợi len, đâm kim vào tại trong móc mà chúng ta lên mũi móc xích đó, đồng thời nẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc
và móc lên cho mình một mũi kép. Rồi, móc tiếp một mũi kép tại vào cái chân móc đó luôn các bạn. Tức là chúng ta sẽ có 2 mũi kép vào chung một chân móc luôn nha. Đó, 2 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy cho đến hết vòng. Là chúng ta sẽ có là mỗi chân móc là 2 mũi kép các bạn nha. Đó, các bạn cứ lặp lại mỗi chân móc là 2 mũi kép cho mình nha. Móc đến chân cuối cùng thì chúng ta cũng móc 2 mũi kép vào chung một chân móc luôn. Đó, mỗi chân móc chúng ta móc 2 mũi kép liên tiếp nhau như vậy hết, là tổng hàng thứ hai chúng ta sẽ có là 30 chân móc nha. Rồi thì mình kết hàng vào tại cái mũi dời của cái chân móc, mũi móc kép đầu tiên này các bạn, kéo lên qua là chúng ta siết chặt lại là đã xong một mũi dời và xong cái phần đáy của cái chậu rồi các bạn. Rồi bắt đầu lên phần thân nha. Lên phần thân thì các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc xích. Là lưu ý cái mũi móc xích tại cái vị trí này nè, các bạn phải móc chặt tay nha. Đây, móc chặt tay rồi. Ở đây nó sẽ nổi cộm 2 mép len thì chúng ta sẽ móc 1 mép len thôi. Cái mép len mà nó quay vào trong lòng ngực này các bạn không móc, mà các bạn sẽ móc cái mép len ở phía dưới này này. Đó, 1 mép len. Rồi thì các bạn sẽ lưu ý cho mình nè. Đó, vào 1 mép len thôi, móc cho mình một mũi đơn tại cái chân móc mà chúng ta lên mũi móc xích đó nha. Đó, rồi các bạn sẽ cứ đâm kim vào 1 mép len đó thôi các bạn. Mỗi chân móc là một mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy. Đó, mỗi chân móc một mũi đơn và móc nửa mép thôi. Các bạn sẽ móc tổng là 30 mũi đơn ở 30 chân móc cho mình như vậy nha, cho đến chân cuối cùng nha. Rồi đến chân cuối cùng này thì chúng ta sẽ có tổng là 30 chân móc rồi. Thì mình kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này. Và lưu ý cái mũi dời mà chúng ta kết hàng này các bạn phải siết cho thật chặt nha. Đó, thật chặt để cái phần mối nối của mình nó liền, nó đẹp, nó không có bị gồ cái phần mối nối nha. Rồi đây là hàng thứ nhất của phần thân. Rồi thì cũng là hàng thứ ba. Rồi bắt đầu mình sẽ lên tới hàng thứ tư nè. Móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi đâm kim vào chân móc đầu tiên này, móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ thực hiện đều là mỗi chân móc một mũi đơn, cũng tổng là 30 chân móc như vậy cho đến hết hàng cho mình luôn nha. Mỗi chân móc là một mũi đơn mà móc 2 mép len thôi các bạn, không móc 1 mép len như lúc nãy nữa nha. Móc 2 mép len. Đó, các bạn sẽ vô 2 mép len luôn cùng một lúc như vậy. Lên phần thân rồi cho nên là không có chừa mép giống như cái hàng đầu tiên này nữa các bạn nha. Rồi móc đến chân cuối cho mình luôn. Xong hàng thứ tư rồi thì chúng ta cũng kết hàng lại tương tự giống như hàng thứ ba phía bên dưới vậy nha. Đó, là mình sẽ móc liền 2 mép. Rồi bắt đầu lên hàng thứ 5, các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nè. Rồi tại chân đầu tiên này vào 2 mét len luôn và móc cho mình một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp 3 mũi đơn ở 3 chân móc nữa. Là chúng ta sẽ có tổng là 4 mũi đơn ở 4 chân móc nha. 4 mũi đơn xong rồi. Rồi đến chân thứ 5 này các bạn sẽ móc cho mình một mũi tăng, tức là 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Đây, đâm tiếp vào một mũi nữa là chúng ta sẽ có 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi ở hàng thứ 5 này các bạn sẽ móc cho mình cụm là 11112, tức là 4x1v. Các bạn sẽ lặp lại tương tự công thức như vậy cho đến hết hàng cho mình nha. 4x1v, 4x1v như vậy các bạn nha. Rồi nếu các bạn mà móc đúng thì chân cuối cùng là chúng ta thêm 2 nha. Rồi kết thúc xong hàng thứ 5 này thì các bạn cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên này cho mình, kéo chặt lại. Luôn luôn là cái chỗ mà chúng ta kết hàng phải kéo thật chặt nha, để cái điểm mối nối của mình nó thẳng hàng và nó không có bị cộm lên.
Rồi, thì kết thúc xong hàng thứ 5, chúng ta sẽ có tổng là 36 trong móc nha. 30 mà chia cho 5 là chúng ta được 6, là mình sẽ có 6 cụm tăng nè. Đó, 1 cụm tăng, 2 tăng, 3, 4, 5 và cụm cuối cùng này là cụm 6. Là chúng ta sẽ có tổng là 36 trong móc nha. Rồi, tiếp tục lên hàng thứ 6, các bạn móc cho mình một mũi móc xích. Rồi, tại chân móc đầu tiên này, móc cho mình một mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Và các bạn sẽ móc liên tiếp mỗi chân móc một mũi đơn cho đến hết hàng thứ 6, là chúng ta vẫn giữ nguyên là 36 chân móc nha. Kết thúc xong hàng thứ 6, mình vẫn kết hàng bằng một mũi dời lại, là chúng ta đã hoàn thành xong hàng thứ 6 với 36 chân móc. Thì các bạn sẽ lặp lại tương tự ở hàng thứ 6. Thì các bạn sẽ móc hàng thứ 7 và hàng thứ 8 tương tự công thức như hàng thứ 6, là chúng ta giữ nguyên 36 chân móc không có tăng mũi. Thì các bạn sẽ móc tiếp hàng thứ 7 và hàng thứ 8 tương tự công thức như hàng thứ 6 vậy nha. Tổng vẫn là 36 chân móc. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ 8 các bạn nha. Rồi mình đã móc xong hàng thứ 8 và vẫn giữ nguyên là 36 chân móc các bạn nha. Rồi, bắt đầu lên hàng thứ 9, chúng ta sẽ tăng mũi tiếp nha. Rồi, móc lên một mũi móc xích. Tại chân móc đầu tiên này, móc cho mình một mũi đơn. Và móc liên tiếp 4 chân móc còn lại, mỗi chân móc một mũi đơn nữa. Là mình sẽ có tổng là 5 mũi đơn ở 5 chân móc nha. Rồi, xong 5 mũi đơn ở 5 chân móc, chân thứ 6 các bạn sẽ tăng mũi cho mình. Tăng mũi tức là chúng ta sẽ thêm 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó. Ở hàng thứ 9 mình sẽ có công thức là 5x1v. Các bạn sẽ lặp lại công thức 5x1v như vậy cho đến hết hàng cho mình nha. Và theo dõi công thức ở trên màn hình để các bạn móc theo cho nó đúng công thức, để nó ra cái phần chậu nó tròn đều, nó không có bị khuyết ở cái góc nào các bạn nha. Rồi, lưu ý là cứ móc 5 chân đến chân thứ 6 chúng ta lại thêm 2. Đó, các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng nha các bạn. Rồi nếu các bạn móc đúng thì chân cuối cùng này là chúng ta sẽ tăng 2 nha. Rồi mình kết hàng bằng một mũi dời. Kết thúc xong hàng thứ 9 mình sẽ có tổng là 42 chân móc. Đó, 36 chân móc mình tăng thêm 6 cụm nữa là nó ra được 42 chân móc nha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ 10. Các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi từ hàng thứ 10 này trở đi là chúng ta sẽ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn, không tăng mũi nữa các bạn. Là các bạn sẽ giữ nguyên 42 chân móc như vậy. Từ hàng thứ 10 Rồi kết thúc xong hàng thứ 10 mình cùng kết hàng lại bằng một mũi dời. Đó là chúng ta sẽ le cái miệng chậu ra rồi chút xíu nè. Rồi các bạn sẽ móc tương tự công thức ở hàng thứ 10 như vậy cho mình thêm 4 hàng nữa là hàng thứ 11, 12, 13, 14. Rồi đến hàng thứ 15 là các bạn sẽ dừng lại để mình hướng dẫn các bạn cách móc cái phần miệng loe ra như vậy. Hàng thứ 15 vẫn không tăng mũi, nhưng mà mình đổi công thức móc để cho cái phần miệng này nó loe để mình úp ra nha các bạn. Rồi là từ hàng tăng này là mình móc xong hàng thứ 10 rồi, thì các bạn sẽ móc tổng là 4 hàng nữa. 4 hàng nữa, rồi dừng lại ở hàng thứ 14 để mình hướng dẫn hàng thứ 15. Không tăng mũi nhưng mà đổi kiểu móc để cho nó ra cái miệng loe ra các bạn nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 14. Chúng ta cùng kết hàng lại tương tự giống như các hàng khác vậy nha. Đó, xong hàng thứ 14 thì cái miệng chậu của mình nó bắt đầu nó loe ra rồi đó các bạn. Đó, là nó tạo cái độ tam giác. Nó loe từ từ. Rồi, lên hàng thứ 15 các bạn không có tăng mũi, nhưng các bạn sẽ đổi mũi móc qua mũi kép. Là trước khi lên hàng 15 các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích nha.
Rồi hàng 15 này móc sẽ gọi là mũi nửa mép nó ngược lại với cái hàng thứ ba này. Hàng thứ ba là chúng ta móc một mép phía bên ngược này, thì hàng 15 này chúng ta sẽ móc cái mép ngược lại như này, tức là móc cái mép quay bên mặt phía trong lòng ngực của mình đó các bạn. Rồi thì các bạn sẽ móc vào đây một nửa mép thôi nha. Đó, các bạn lấy lên một nửa mép thôi, còn một nửa mép ở phía bên này các bạn sẽ chừa lại cho mình và móc cho mình một mũi kép. Mũi kép này thì các bạn móc vừa với chiều cao của hai mũi móc xích thôi, chúng ta không cần kéo cao tay quá nha. Đó, chỉ cần lấy một mép len để cái phần mũi kép này khi chúng ta bẻ ra thì nó sẽ nổi lên một mép gân này, để cái phần chừa lại là chúng ta sẽ khâu phần đất. Các bạn lưu ý ở hàng 15 như vậy nha. Đây, chỉ lấy một mép len thôi các bạn. Đó, các bạn sẽ móc đều cho mình 42 mũi kép ở 42 chân móc và sẽ móc một mép len thôi cho đến chân cuối cùng. Như vậy đó các bạn. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình nha. Mỗi chân móc các bạn đều lấy một mép len. Đó, chừa lại một mép bên trong như vậy cho mình nha. Rồi các bạn sẽ lặp lại công thức mỗi chân móc một mũi kép cho đến chân thứ 42, chân cuối cho mình nha. Rồi móc đến chân thứ 42 là chân cuối cùng thì chúng ta cùng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi kép này, kết thúc và kéo lên qua. Đó. Rồi siết chặt lại. Và tại cái vị trí mà chúng ta kéo lên qua này, các bạn sẽ dùng cái kim móc á, các bạn sẽ kéo cái sợi len mình vừa kéo đó vào tại cái vị trí mà chúng ta móc mũi dời đó nha các bạn. Xong rồi mình sẽ bẻ cái thành chậu xuống nè. Đó, cái chậu này nó đẹp là nhờ cái phần miệng này các bạn. Đó, các bạn sẽ móc nó ra cái hình tam giác. Đó, khi các bạn bẹp chậu lại thì nó sẽ ra hình tam giác, cho nên mình gọi cái chậu này là mẫu chậu tam giác nha. Rồi một cuộn len 50g thì móc vừa đủ một cái chậu luôn. Đó, vừa dư khúc len này, không có dư nhiều cũng không có bị hụt len các bạn nha. Rồi dùng kim khâu len, các bạn sẽ khâu giấu cái sợi len này cho mình xuống phía dưới, hoặc là dùng cái kim móc đó, các bạn sẽ đẩy cái sợi len này đi vào bên trong phần chậu luôn cho mình nha. Đó, không cắt len mà tại vì còn ít len đó, mình đẩy nó xuống phía dưới đây để tạo cái điểm tiếp xúc để kéo nó xuống và bỏ nó xuống phía dưới chậu luôn. Lát nữa mình sẽ nhồi bông gòn thì mình giấu cái sợi len này luôn các bạn ha. Đó, quy tắc giấu sợi là các bạn đừng có cắt ngắn mà các bạn sẽ giấu thẳng nó xuống đây, là nó tạo một cái đường zig zag nó xuống dưới phía thân chậu luôn các bạn nha. Rồi cho hết tất cả các cái len thừa vào trong cái phần chậu này luôn cho mình. Đó, nó ra màu chậu tam giác rất là đẹp. Rồi chuẩn bị len màu xanh để chúng ta móc phần mặt đất các bạn nha. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị sợi len màu xanh để chúng ta móc mặt đất. Và cái phần móc mặt đất này các bạn sẽ lưu ý nè, tạo cái vòng tròn mã thuật thì chừa một cái sợi len dài như thế này để mà chúng ta trồng cái cây vào trong cái lỗ tròn của vòng tròn mã thuật này, thì cái sợi dài này chúng ta sẽ rút cho cái vòng tròn mã thuật này nó khép kín lại. Cho nên là cái khúc mà chúng ta tạo vòng tròn mã thuật này, các bạn sẽ chừa cho mình một đoạn len dài nha. Dài là khoảng tầm 5 đến 7 cm cho mình ha. Trong quá trình mình móc á, thì cái sợi này nó còn hao hụt nữa, cho nên các bạn sẽ chừa một đoạn dài giống như mình vậy nha. Rồi móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Xong 2 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình 14 mũi móc kép. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn móc đến mũi thứ 14 cho mình nha. Xong 14 mũi móc kép. Rồi chúng ta sẽ siết cái vòng tròn này vừa vừa thôi. Đây, cái lỗ này nè các bạn sẽ siết vừa vừa thôi, chừa lại cái lỗ này khoảng 0,8 cm nha, đừng có siết chặt quá. Và đẩy cái sợi len mà chúng ta chừa đó đi lên phía trên, đi lên phía trên mặt đất nha các bạn, chứ không quay xuống phía dưới giống như những cái mũi móc bình thường mà chúng ta sẽ đưa cái sợi len này lên phía trên luôn. Rồi
móc một mũi dời vào tại cái mũi kép đầu tiên này, kéo lên qua. Đó, một lưu ý đặc biệt của cái phần đất là như vậy đó các bạn nha. Đưa cái sợi len lên trên và chừa cái lỗ vòng tròn ma thuật cho mình rộng rộng như vậy nha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Tại cái chân móc đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi kép và móc tiếp tục một mũi kép vào tại cái chân móc đó luôn. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi kép ở hàng thứ hai này nha. Rồi lặp lại công thức là mỗi chân móc 2 mũi kép, sorry các bạn, mỗi chân móc là 2 mũi kép cho đến hết vòng tròn này nha. Móc đến chân cuối cùng thì hoàn thiện xong hàng thứ hai, chúng ta sẽ có tổng là 28 chân móc các bạn nha. Đó, mỗi chân móc các bạn thêm 2 hết cho mình. Đó, rồi kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi kép này là mình đã kết thúc xong hàng thứ hai. Bắt đầu lên hàng thứ ba, móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Rồi tại chân móc đầu tiên này móc một mũi kép, chân thứ hai móc 2 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi mình móc hơi nhanh thì các bạn sẽ theo dõi công thức trên màn hình để chúng ta theo dõi cho nó kịp nha các bạn. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là một cụm là 1 2 1 2, lặp lại như vậy cho đến hết hàng nha. Đó, cứ một chân một là một chân hai. Đây, một chân một là một chân không tăng, một chân hai là chúng ta tăng 1 2 1 2. Các bạn sẽ lặp lại cho đến hết vòng tròn cho mình nha. Rồi kết thúc xong hàng thứ ba của phần mặt đất thì mình sẽ có tổng là 42 chân móc nha. Rồi chúng ta cũng kết hàng là bằng một mũi dời vào ngay chân móc của mũi kép đầu tiên này, kéo lên qua. Và lưu ý là cái đoạn len thừa mà chúng ta cắt nè, xong phần mặt đất là chúng ta sẽ cắt, nó có chiều dài là 70 cm cho mình nha. Đó, cắt chiều dài 70 cm thì mới đủ để chúng ta khâu cái phần mặt đất các bạn nhé. Đầu tiên là các bạn sẽ đo cái phần đế của chúng ta xem. Cái phần đế của cái chậu này nó có chiều dài là 7 cm nha. Đó, 7 cm. Rồi thì các bạn sẽ cắt cho mình một miếng bìa cứng có chiều dài cũng như chiều ngang là 7 cm cho mình. Lưu ý là cắt chiều dài cũng như chiều ngang là 7 cm, 7 đến 7,5 cm nha. Đó, để cho nó trừ cái hao hụt chút xíu nữa. Các bạn cắt xác suất chính xác quá thì mình cắt nó sẽ bị lẹm. Rồi, đo đúng chiều dài như vậy cho mình rồi chúng ta mới cắt nè. Rồi, chiều ngang cũng như chiều dọc. Đó, các bạn sẽ cắt cho mình là 7 đến 7,5 cm. Cắt ra một miếng bìa cứng tròn như vậy trước, vuông, và áp vào trong cái phần đáy này. Đó, nó sẽ dư 4 góc. Nó sẽ dư 4 góc thì mình sẽ có công thức tỉa như sau. Các bạn sẽ cắt bo tròn 4 góc, sau đó mình tỉa tròn lại lần nữa để cho nó đạt cái đường kính là 7 cm. Rồi mình áp thử vào đáy chậu. Đó, vừa rồi mình cho một ít keo nến. Rồi bắt đầu mình dán cái miếng bìa cà tông đó vào trong phần đáy chậu cho cái chậu nó đứng và nó tròn. Đây là một điểm không thể thiếu, các bạn lưu ý nha. Rồi mình đo cái phần chậu có chiều cao là 8 cm. Thì các bạn sẽ cắt cái cục xốp mà chúng ta chuyên để gói hoa đó. Các bạn cắt nó có chiều dài là 6,5 cm. Rồi bắt đầu chúng ta cũng cho một ít keo vào trong cái lòng của bìa cà tông. Rồi mình dán cái cục xốp đó vào để định hình cố định, để mình cắm cái cây vào. Rồi các bạn sẽ lót một cái lớp bông gòn mỏng tráng dưới đáy chậu trước. Rồi chúng ta sẽ cho sỏi vào. Các bạn sẽ cho trọng lượng cỡ 50 đến 100 gram tùy các bạn nha. Rồi mình sẽ lót một lớp gòn tiếp. Và bắt đầu chúng ta sẽ khâu ráp. Xong rồi các bạn sẽ cho cái phần mặt đất vào để chúng ta bắt đầu khâu ráp nha. Thì ở phần mặt đất này các bạn sẽ đâm kim từ cái phần chậu này trước nè. Nó có cái phần mép len nó nổi ra, lúc nãy mình chừa đó các bạn. Đó, một mép len nổi ra thì các bạn sẽ đâm với 2 mép len ở trên phần đất. Đó, các bạn sẽ khâu là như vậy. Đó, cứ mỗi chân móc ở phần chậu các bạn sẽ khâu với
một chân móc ở phần mặt đất. Đây, mặt đất là các bạn phải luôn luôn vào 2 mép lên nha, 2 mép lên. Đó, các bạn sẽ cứ khâu cùng chiều và đều tay như vậy hết cho mình. Đó. Lưu ý là 2 chân móc ở mặt đất, 2 mép lên ở mặt đất, sorry các bạn. Rồi, mình có 42 chân móc thì các bạn sẽ khâu đều như vậy hết cho mình ở 42 chân chậu và 42 chân đất. Đó, đều như vậy cho đến hết phần đất cho mình một vòng tròn này luôn ha các bạn nha. Thôi, nếu các bạn mà khâu đúng thì chân móc cuối cùng ở phần đất vẫn là chân móc cuối cùng ở phần chậu nha. Đó, các bạn thấy là mỗi chân móc nó khớp nhau rất là đều, rất là đẹp. Đầu tiên các bạn sẽ móc cho mình bông hoa trước nha. Tạo một vòng tròn ma thuật. Siết chặt lại và móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi, móc vào trong cái vòng tròn ma thuật này 10 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 và mũi cuối cùng. Xong rồi, mình sẽ kéo cái sợi len ngắn này chặt lại và móc vào cái chân đầu tiên. Trong mũi đơn đầu tiên này các bạn, móc vào đây một mũi dời. Kéo lên qua là mình đã xong vòng tròn đầu tiên. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên một mũi móc xích. Tại chân móc đầu tiên này, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn và nẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc luôn nha. 1. Rồi, chân thứ hai các bạn cũng móc một mũi đơn. Rồi, chúng ta sẽ móc đều liên tiếp vòng tròn này, mỗi chân móc một mũi đơn. 3 4. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy đến hết vòng tròn luôn nha. Mỗi chân móc mình móc một mũi đơn, không có tăng mũi. Móc đến chân cuối cùng là chúng ta được 10 mũi đơn nha. Xong 10 mũi đơn rồi thì mình cũng kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này để kết thúc hàng. Rồi là chúng ta đã xong 2 hàng nha. Bắt đầu lên phần cánh hoa thì các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 3. Rồi cái chân móc mà chúng ta lên mũi móc xích này các bạn không móc mà móc vào cái chân thứ hai này cho mình một mũi kép. Rồi tại cái chân móc này móc liên tiếp cho mình 2 mũi kép nữa, là tổng chúng ta sẽ có 3 mũi kép vào chung một chân móc luôn nha. 3. Rồi xong 3 mũi kép vào chung một chân móc thì các bạn sẽ móc 3 mũi móc xích. Xong 3 mũi móc xích mình sẽ đâm kim vào cái chân thứ 3 này một mũi dời. Đây, chân thứ 3 là chân kế tiếp nha, một mũi dời kéo lên qua. Bắt đầu chúng ta lên tới cánh hoa thứ hai, móc lên 3 mũi móc xích. Xong 3 mũi móc xích rồi thì chúng ta cũng đâm kim vào cái chân thứ hai này 3 mũi kép vào chung một chân móc để tạo một cái cánh hoa thứ hai. Thì cách móc tương tự cánh thứ hai nó cũng như cánh thứ nhất vậy đó các bạn. Chung một công thức móc luôn nha các bạn nha. Xong 3 mũi kép vào chung một chân móc rồi thì các bạn sẽ móc 1 xích, 2 xích, 3 xích. Đâm kim vào chân kế tiếp này một mũi dời. Đây, kéo lên qua
là mình đã xong cánh hoa thứ hai. Thì các bạn sẽ móc tương tự công thức cho 3 cánh hoa còn lại, cũng giống như công thức của 2 cánh này. Mình sẽ gặp các bạn ở chân cuối cùng này nha. Mình đã móc đến bông hoa cuối cùng rồi, thì chúng ta cùng kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc của mũi cuối cùng, cũng là mũi đầu tiên của mũi lên mũi móc xích nha các bạn. Rồi kéo lên qua, rồi chúng ta cắt len nha, là mình đã xong một cái bông hoa. Thì công thức móc tất cả các bông hoa còn lại các bạn cũng móc tương tự giống như công thức của bông hoa này nha. Rồi đẩy cái sợi len đó xuống phía dưới, xuống tại cái vòng tròn này các bạn, hoặc là tại cái chân móc này, các bạn kéo nó xuống để mình giấu len nó xuống phía dưới này luôn đó. Hoặc là các bạn có thể là thắt cái mối nối, dùng kim khâu len để giấu cái sợi len thừa này cũng được đó, tùy các bạn có thể giấu, hoặc là mình cho nó xuống dưới đây để mình quấn vào trong cái bông hoa cũng được, còn không thì mình giấu theo kiểu này cũng được nha. Có nhiều cách để chúng ta giấu cái sợi len này. Rồi các bạn sẽ móc cùng chung công thức cho tất cả các cái bông hoa còn lại nha. Rồi bắt đầu chúng ta móc nụ. Bắt đầu chúng ta sẽ móc tới nụ hoa nha, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên một mũi móc xích, 2 móc xích, 3, 4, móc 4 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ mắc sợi len, đâm kim vào cái mũi móc xích đầu tiên này, móc cho mình một mũi kép chờ. Kép chờ là các bạn qua một lần len thôi, còn trên kim còn lại 2 sợi len nha. Rồi mũi kép chờ thứ hai, qua 2 sợi len, trên kim có 3 sợi len. Mũi kép chờ thứ ba, qua 2 lần len, trên kim tổng cộng chúng ta có 4 sợi len. Thì các bạn sẽ móc qua luôn một lần, kéo qua hết một lần là chúng ta được một cụm mũi hợp bắp đầu tiên. Rồi các bạn lại móc lên 4 mũi móc xích nữa, 3, 4. Xong 4 mũi móc xích, các bạn cũng móc một cụm 3 mũi kép chờ vào ngay cái chân móc của mũi móc xích đầu tiên này, một kép chờ, 2 kép chờ, 3 kép chờ. Xong 3 mũi kép chờ rồi thì trên kim chúng ta còn lại là 4 sợi len tất cả này các bạn. 4 sợi len này các bạn sẽ kéo qua luôn một vòng, hết 4 sợi luôn nha. Xong 4 sợi rồi, móc lên một mũi móc xích nữa. Rồi cụm hạt bắp đầu tiên và cụm hạt bắp thứ hai mình sẽ nối nó lại với nhau. Đây, tại vị trí của mũi móc xích có cái lỗ đó để các bạn sẽ kéo qua, mũi dời qua luôn đó, kéo dời hết qua. Rồi các bạn cắt len, rồi mình chỉnh nắn cho cái búp của mình nó tròn đều lên nha. Rồi xong là chúng ta được một cái búp nhụy tròn nhỏ xíu xiu như vậy thôi các bạn. Rồi các bạn sẽ móc tương tự nhiều cái búp còn lại giống như này nữa, để chúng ta quấn được một cái cành đào có nhiều búp và nhiều bông nha. Bắt đầu chúng ta sẽ làm nhụy cho bông hoa. Thì các bạn sẽ lấy cho mình tổng là 5 cái nhụy. Và nhụy thì nó có 2 đầu như vậy, là các bạn sẽ gập đôi nó lại. Gập đôi nó lại là chúng ta tổng nó được 10 cái nhụy nha. Và bông hoa này mình sẽ sử dụng cái mặt ngược nó ở phía trên và mặt thuận này sẽ ở phía dưới. Rồi cho kim móc vào cái vòng tròn ma thuật này nè các bạn. Rồi cái mặt trái của len ở phía trên nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ gập đôi cái nhụy này lại, móc cây kim móc vào 5 cái sợi nhụy này, kéo 5 cái sợi nhụy này đi xuống phía dưới nè. Đây, kéo sát nó xuống phía dưới. Rồi mình giữ để mình canh cao độ của mũi nhụy nha, canh nó vừa vừa thôi các bạn, chứ đừng kéo sát quá đó. Canh nó vừa đủ như thế này, khi cái bông của mình dúm lên thì nó sẽ như vậy. Các bạn có điều chỉnh là cao thấp tùy các bạn nha. Đó, các bạn điều chỉnh chiều cao nó cỡ tầm 1 cm thôi là được. Rồi bắt đầu các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 10 cm. Khi gập đôi lại thì nó khoảng là 5 cm nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cho cái đoạn kẽm này
luồn vô trong cái phần ngay tại cái vòng tròn mã thuật này các bạn. Một chân các bạn luồn vào trong cái vòng tròn mã thuật. Một chân nữa thì các bạn sẽ đâm qua một chân ngay chỗ tại cái mũi đơn đó. Đó là nó có 2 chân. Rồi các bạn sẽ kéo sát xuống. Kéo sát xuống nha. Kéo sát tại cái phần nhụy này xuống nè. Cái kẽm nó sẽ nằm sâu xuống phía dưới là nó không có lộ ra. Rồi điều chỉnh lại cái phần nhụy chút xíu nữa các bạn. Rồi muốn cao muốn thấp gì các bạn cứ điều chỉnh cái nhụy cho nó vừa với chiều cao mong muốn của các bạn trước đã nha. Đó, lúc đầu là mình chỉnh 1 cm, rồi mình cho đoạn kẽm vào, nó có bị sụt xịt rồi thì các bạn sẽ chỉnh nó lên chút xíu nữa là được. Rồi, mình sẽ dùng cái sợi len nâu để chúng ta quấn cái thân hoa. Rồi, ốp sát cái phần bông vào để cho nó tạo cái độ dúm. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đưa cái sợi len vào tại cái vị trí cái kẽm ở phía dưới này nè. Cho cái đoạn len thừa nó xuống phía dưới chút xíu. Đây, giữ tay tại đoạn kẽm này. Các bạn sẽ quấn vừa nhụy, vừa kẽm, vừa sợi len nâu. Cầm cho thật chặt tại vị trí này. Các bạn sẽ quấn sát cho mình là 3 vòng. Đó, quấn sát như vậy để đẩy cho cái bông nó lên và cái nhụy nó nhô lên. Đó. Đó. Lúc mình móc thì cái bông nó chưa có nhưng mà khi mình quấn á, thì cái bông nó sẽ lên. Nó tạo một cái độ cong là nó ra được cái bông hoa đào rất là đẹp. Đó, các bạn sẽ quấn cho mình một cái đoạn kẽm có chiều dài cỡ tầm là 4 cm thôi. Và còn cái khúc dưới mình chừa lại, không cần quấn hết các bạn nha. Rồi, quấn cỡ tầm 4 cm rồi thì các bạn sẽ tách cái kẽm này ra. Cho cái sợi len thừa vào 2 vòng. Rồi, cắt ngắn. Xoắn cái đoạn kẽm lại là nó không có bị bung sợi len của mình ra nha. Đó, khi mà các bạn móc thành công, quấn thành công thì cái bông hoa đào nó sẽ nó có cái độ lên như vậy đó các bạn. Rồi chúng ta sẽ quấn tiếp tới cái phần nhụy, cái phần búp nha. Đây là phần búp. Chúng ta cũng cắt một cái đoạn kẽm có chiều dài cỡ tầm 9 đến 10 cm thôi. Rồi các bạn sẽ đút cái thân kẽm này qua 2 cái chân mũi đơn đầu tiên đó các bạn. Đây, bẻ gấp đôi cái đoạn kẽm lại. Rồi, đẩy sát nó lên. Chỉnh cho cái nụ của mình nó búp rồi. Rồi chúng ta cũng quấn tương tự giống như quấn cái phần hoa vậy các bạn nha. Đây. Rồi các bạn sẽ cắt tiếp cho mình những cái đoạn kẽm ngắn có chiều dài cỡ tầm là 8 cm như thế này để mình bắt đầu quấn cho cái phần nụ bé xíu này và cái phần thân cây bé này nha các bạn. Rồi thì cách quấn cũng đơn giản thôi. Mình sẽ quấn cái màu đỏ này trước cho các bạn xem nè. Đầu tiên các bạn sẽ đưa cái sợi len này màu đỏ này vào ngay cái thân kẽm này. Các bạn quấn vào đây cho mình một cái đầu màu đỏ trước. Đây, quấn tại vị trí màu đỏ này cỡ tầm 5 đến 6 vòng. Rồi bẻ cái đầu nó xuống. Đó, bẻ cái đầu đỏ xuống chút xíu, ngắn thôi các bạn. Đó, bẻ cong nó lại xíu vậy thôi nha các bạn nha. Rồi mình dùng cái sợi len màu đỏ này mình lại quấn lại tại cái chỗ mà mình bẻ đó. Quấn lại cho mình 2 đến 3 vòng để cái đoạn mình bẻ kẽm ấy nè nó sẽ cong lại. Đây. Đó, nó có cái đầu cong nhỏ xíu nữa thôi các bạn nha. Rồi, bắt đầu các bạn sẽ đưa cái sợi len nâu vào để mình quấn cái đoạn phía dưới. Rồi, vị trí này là cái màu đỏ đã xong rồi thì các bạn sẽ đưa tiếp cái sợi len nâu vào, mình sẽ quấn tại vị trí này. Chừa cái đoạn màu đỏ này cỡ tầm là 0,5 cm thôi. Đây. Rồi các bạn sẽ quấn cái thân nâu vào ở vị trí này, cầm chặt. Tại vị trí này các bạn cầm chặt trước nha. Quấn vào đây 2 vòng. Rồi quấn xuống cho mình nha. Quấn xuống có chiều dài cỡ tầm là 4 đến 5 cm.
Nếu các bạn muốn cái cành vươn dài thì các bạn quấn 6 đến 7 cm cũng được. Xong rồi các bạn cắt bỏ cái sợi len màu đỏ đi, rồi bắt đầu chúng ta quấn tiếp cái sợi len màu nâu. Nó có chiều dài cỡ tầm là 4 đến 6 cm. Xong rồi thì mình cũng quấn cho hết đoạn kẽm và chúng ta sẽ chốt len, dùng kéo nến để quấn lên, hoặc là mình chốt siết chặt cái sợi len vào trong cái thân kẽm là được nha. Rồi bắt đầu đến cái sợi kẽm màu nâu để mình quấn cái ngòng màu nâu á, thì các bạn cũng quấn tương tự như màu đỏ, nhưng mà ta chỉ làm màu nâu thôi, không có làm màu đỏ ở phần trên ngọn nữa. Các bạn cũng quấn chiều dài tương tự như cái ngòng màu đỏ vậy đó, quấn tương tự luôn và có chiều dài cũng 4 đến 6 cm. Xong rồi các bạn sẽ xoắn tới đoạn dưới cùng, thì mình dùng một ít keo nến để mình chốt len thừa, hoặc là chúng ta cột guốc vào trong cái thân kẽm cũng được. Bắt đầu chúng ta học móc chiếc lá. Các bạn dùng sợi len màu xanh non nha, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6. Xong 6 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ đưa cái đoạn kẽm vào cho mình. Cái đoạn kẽm này các bạn cắt có chiều dài là 5 cm nha. Rồi nẹp cái đoạn kẽm này vào và bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này cho mình một mũi đơn nè. Rồi móc một mũi đơn rồi thì các bạn sẽ bẻ cái đoạn kẽm này cong lên chút xíu đó, để cho cái phần kẽm này nó không bị tuột trong quá trình mình móc nha. Rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào mũi thứ hai này, móc cho mình một mũi nửa kép. Rồi bắt đầu mũi thứ ba, ngoắt sợi len, đâm kim vào chân thứ ba này, móc một mũi kép. Rồi đến chân thứ tư các bạn sẽ hạ xuống cho mình một mũi nửa kép. Rồi chân cuối cùng này các bạn sẽ hạ xuống cho mình một mũi đơn. Rồi xong một mũi đơn rồi chúng ta sẽ móc lên một xích, 2 xích. Rồi chúng ta đâm kim vào tại cái chân móc này luôn các bạn, móc cho mình vào đây một mũi đơn để tạo cái góc nhọn của chiếc lá đó các bạn. Rồi tại cái vị trí chân cuối cùng đó thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 đơn và chung một chân móc, rồi lên 2 mũi móc xích rồi móc tiếp 2 đơn nha, là chúng ta đã xong cái mép bên phải. Bắt đầu mép bên trái thì các bạn sẽ móc tương tự giống như mép bên phải, tức là chân đầu tiên các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi nửa kép. Rồi chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi kép. Cái lá hoa mai á, nó tròn các bạn. Rồi chân tiếp theo các bạn sẽ móc mũi nửa kép và chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi xong một mũi đơn các bạn sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này, kéo lên qua. Xong rồi chúng ta sẽ bẻ hai cái đoạn kẽm này cho nó thẳng lại và mình vòng cái sợi len xuống phía dưới hai đoạn kẽm và vòng lên một cái. Chúng ta sẽ móc qua đây một mũi dời nữa để kết thúc đoạn len. Thì các bạn sẽ cắt len cho mình nè. Cắt len xong thì các bạn sẽ điều chỉnh cái chiếc lá lại cho cái đầu này nó nhọn nha. Đó, tại vì lúc nãy móc á, hai cái thân kẽm nó chưa được bo lại. Khi các bạn dùng tay các bạn chỉnh vuốt lại như thế này, cái chiếc lá của mình nó tự động nó sẽ nhọn đó các bạn. Các bạn thấy chiếc lá nó nhọn rồi ha. Rồi chúng ta sẽ siết chặt cái sợi len dài này, còn sợi len ngắn ở cái đoạn mà chúng ta nối len này mình cắt đi, không có sử dụng cái sợi len này nữa, thì chúng ta sẽ cắt cái sợi len thừa này bỏ đi. Còn cái sợi len dài này các bạn sẽ quấn qua hai đoạn kẽm chút xíu cho mình, rồi tách kẽm ra cho cái sợi len thừa này vô và xoắn kẽm lại. Đó là chúng ta đã xong một chiếc lá hoa mai mini bé bé xinh xinh. Và nhớ là luôn luôn dùng tay để bóp cái đoạn kẽm ở trên đầu lại cho nó nhỏ xíu, cưng cưng như thế này các bạn nha. Đó, cái lá của mình nó phải bé và nó phải nhọn như vậy mới đẹp nha. Thì các bạn sẽ móc tổng cho mình là 5 đến 6 lá để hoàn thiện một cái chậu hoa bonsai nha các bạn. Rồi bắt đầu các bạn sẽ chuẩn bị hoa nụ cái ngồng lá để chúng ta bắt đầu quấn lên thân cây nha. Thì mình hướng dẫn cho các bạn là quấn cái cây ở chính giữa trước, cây trụ trước,
rồi mình sẽ tản tới các cái nhánh xung quanh. Thì cái cây trụ chính giữa là các bạn sẽ cắt cho mình một cái đoạn kẽm có chiều dài là 15 cm để chúng ta tạo một cái cây trụ nằm chính giữa thân chậu nha. Rồi thì đầu tiên các bạn sẽ quấn cho mình cái đoạn kẽm nhỏ này trước, nó nằm ở trên đỉnh trước nha. Đây đó, các bạn sẽ cho cái nhụy màu đỏ này trước nè, rồi tới nhụy nâu, rồi tới bắt đầu nụ, hoa và lá. Đó, các bạn sẽ xen kẽ nhau như vậy cho mình nha. Bắt đầu chúng ta sẽ quấn cái nhụy màu nâu này ở trên cùng trước nè. Các bạn sẽ quấn tùy ý các bạn, mình tản so le giữa nhụy, nụ và lá tùy thích nha. Rồi thì đầu tiên chúng ta sẽ cho một cái phần nhụy đỏ này trước nè, để cho nó nổi bật lên cái cành hoa, và nẹp một chiếc lá màu xanh vào. Đó thì tùy các bạn muốn tản theo ý thích các bạn nha. Đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là nẹp từ trên ngọn cây xuống phần dưới gốc. Mình sẽ nẹp từ từ theo cái hướng của mình tản, giống như cái gốc bonsai đó các bạn. Rồi các bạn muốn đưa nụ hay lá vào là các bạn đưa theo ý thích của các bạn nha. Đó, uống như thế nào cũng được, mình cứ ghép vào trước. Đây, cho cái này lên trên hay cái này xuống dưới gì cũng được. Đó là các bạn cứ chỉnh sao miệng nó có cái độ so le nhau là được. Rồi bắt các bạn cứ ghép từ từ vào. Như mình thì mình sẽ cho từ búp tới nụ tới lá như vậy đó, nó mới tạo được cái độ so le của cái cành mai bonsai của mình nha. Rồi tới đoạn này thì các bạn muốn đưa tiếp lá hay là nụ hay là hoa gì cũng được, hay là cái cây ngồng tiếp cũng được nha các bạn. Đây mình đưa tiếp một cái cây ngồng vào nè, rồi lát nữa mình sẽ chỉnh cái dáng nó có cái độ cong cong lại riêng nha các bạn nha. Đó, các bạn cứ đưa vào rồi mình sẽ quấn chặt từng cái gốc ở đó nha. Rồi tới cái hoa. Cái hoa này thì các bạn cũng tản nó tự nhiên, nó có độ so le nhau như vậy ha các bạn. Đó, cứ tản đều, nó nằm so le là 1 đến 1,5 cm là các bạn sẽ cho vào một cái ngồng hoặc một cái lá cho mình nha. Rồi các bạn ráp khoảng tầm 4 đến 5 cái nụ cái ngồng rồi. Đó, cái ngồng này các bạn bẻ cong cong hoặc là cho nó thẳng thì tùy thích các bạn ha. Rồi các bạn ráp tới chừng này rồi cho một ít keo nến vào để giữ cái cành này nó chắc ở cái phần sợi len này trước, nó không bị bung trước các bạn nha. Đây là cái phần nhọn ở trên cùng đó các bạn, của cái cành cây đó. Rồi chúng ta còn một cái nụ và một cái lá, mình sẽ bắt đầu tản so le tiếp nha. Rồi ghép thêm một cành này nữa. Cành này thì các bạn cũng ghép so le này, bông, nụ và bông. Rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu đưa cái phần cái cây kẽm, cái thân trụ chính của cái gốc bonsai này các bạn sẽ đưa vào đây trước. Rồi hai cái này chúng ta mới ghép lại với nhau. Đây thì các bạn muốn ghép tùy thích nha, muốn ghép cho hướng thẳng lên hoặc là một ngọn lên hoặc là hai ngọn chẻ đôi ra như vậy cũng được. Đó thì các bạn sẽ ghép tùy thích của các bạn. Đây như này thì mình để là một cái đọt này là lên trên cùng nè, còn đây là cái nhánh tỉa ra. Đó thì các bạn sẽ ghép theo cái hướng này cũng được. Đó rồi thì mình bắt đầu đưa vô từ từ nha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ nẹp cái thân kẽm vô đây cho mình, nẹp luôn cái cành hoa gốc bonsai này vào vị trí này để chúng ta quấn tiếp tục nha. Tại vị trí tiếp xúc nè giữa hai cái thân kẽm và cái cành hoa này, cái thân kẽm làm trụ nè, các bạn mà muốn chắc á thì các bạn sẽ nhỏ cho mình một ít keo để cái thân kẽm làm trụ này nó đứng chắc, nó không có bị bung. Rồi cho một ít keo cho chắc vào trước. Rồi
Bắt đầu các bạn sẽ quấn chặt tại cái vị trí tiếp xúc giữa cái thân kẽm và hai cái cành cây mà mình vừa ráp lại với nhau đó các bạn. Rồi, quấn chặt tại vị trí đó cho mình là 5 vòng nha. Đó, để chặt cái thân kẽm vào trong cái cành hoa trước. Đó, chắc vị trí này trước rồi chúng ta mới quấn tiếp. Đó, tại vị trí này nó rất quan trọng đó các bạn. Tại này là nó đã xong một cái nhánh để nó ra một cái gốc bonsai. Cho nên là ngay vị trí trụ này các bạn sẽ quấn cho cái gốc bonsai của mình nó mập lên. Nó phải mập như vậy đó các bạn nha. Rồi thì cái nhánh của này các bạn sẽ uốn cong theo ý thích. Khi mà mình chỉnh xong cái gốc bonsai rồi thì chúng ta sẽ uốn theo cái góc tùy thích của mình nha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ cho thêm một cái nụ và một cái lá vào, giống như một cái nách nó sẽ mọc ra một cái nụ và một cái lá đó các bạn. Đó, các bạn sẽ cho nó vào, nó mọc tự nhiên ra như vậy đó ha. Đó, ghép thêm nó vào đây nữa để một cái cành hoa nó sẽ vừa có nụ, vừa có lá, vừa có cành vậy đó các bạn. Đây, chỉ cho nó ngắn ngắn như vậy thôi. Rồi chúng ta sẽ quấn xuống tiếp nha. Đó, mình đã xuống tới cái gốc bonsai rồi đó các bạn nha. Đây không còn là ở cái nhánh nữa, bắt đầu mình đã xuống tới cái gốc thân rồi. Khi xuống thân kẽm thì nó đã xuống tới cái gốc rồi nha. Rồi, các bạn sẽ quấn cho mình khoảng tầm là 1,5 cm. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đưa tới các cái nhánh nhỏ vào. Rồi, tại vị trí này các bạn sẽ nhỏ cho mình một chút xíu keo để giữ cái nhánh chính của mình ở đây trước, cho nó không bị bung lên nha. Đó, cho một ít keo để giữ cái nhánh chính của mình. Đây là cái nhánh ở trên cùng của cái gốc bonsai của cái chậu hoa mai đỏ của mình rồi. Đó, đây là một cái cành gốc chính nằm ở điểm trung tâm. Rồi thì các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình các cái nhánh thì các bạn cũng quấn sơ le thôi, vừa lá vừa hoa vừa nụ đó, các bạn quấn sơ le như vậy. Đó, chuẩn bị cho mình tổng là 5 nhánh như vậy nha. Thì sẽ có nhánh to, nhánh nhỏ, nhánh nhiều nụ, nhánh nhiều lá. Rồi, cái nhánh trung tâm này mình sẽ nẹp một cái thân kẽm vô như mình hướng dẫn. Còn các cái nhánh còn lại là nó sẽ quấn thân kẽm nó mềm và ít hoa như vậy thôi. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng về lá thì các bạn sẽ chuẩn bị là 5 lá, còn hoa là chuẩn bị cho mình 11 hoa, nụ là 12 nụ, và cái ngồng kẽm này, ngồng kẽm nâu và ngồng kẽm đỏ thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình mỗi ngồng là số lượng là 3 hoặc 4. Đó, thì mình sẽ để số lượng trên màn hình để các bạn chuẩn bị đủ số lượng hoa và lá để chúng ta quấn tạo được một cái cành bonsai nha. Nhưng mà các bạn phải tách ra tổng làm sao cho được 5 nhánh như vậy. Chúng ta sẽ bắt đầu ráp trình tự nha. Rồi, cái đoạn từ cái gốc của chiếc lá này các bạn muốn cắt xuống cho mình cỡ tầm là 1 đến 3 cm đều được nha. Đó, các bạn muốn cái cây cao thì các bạn cắt cao, cây thấp thì các bạn sẽ cắt theo cái ý của mình nha các bạn. Rồi, tại vị trí này các bạn sẽ nẹp cho mình một cái cây vào đây trước. Mình nẹp từ từ nha, chứ các bạn mà nẹp cùng một lúc là các bạn sẽ rất là khó cột. Đây, cho một cái thân cây vô đây trước, gọi là một cái tán nhánh cây bonsai đó các bạn. Mình phải cột so le như vậy thì nó mới dễ điều chỉnh cái cánh của mình, nó uốn, nó cong, nó nở theo ý của mình nha. Rồi, tới một cái tán thứ hai, cái nhánh thứ hai. Đó, nó phải là có cái độ so le nhau như vậy các bạn nha. Thì lên cái cành cây nó mới ra cái gốc bonsai tự nhiên được. Đó, mỗi gốc là các bạn sẽ quấn so le nhau cho mình là 1 cm. Và lưu ý là cứ mỗi cái nhánh các bạn mà đưa vô thì các bạn phải luôn luôn quấn chặt cho mình khoảng tầm 3 đến 4 vòng tại cái vị trí mà các bạn đưa cái gốc, cái nhánh vô nha các bạn nha. Đó, đưa cái nhánh vô là nhớ phải quấn chặt như vậy cho mình rất là chắc tay ha, để cái gốc bonsai của mình nó cứng, nó tạo dáng được và nó đẹp nha các bạn nha. Xong 2 nhánh rồi, các bạn sẽ đưa tiếp cho mình nhánh thứ 3. Nó cũng tạo cái độ so le nhau như vậy các bạn nha. Đó, mỗi nhánh hoa nó sẽ cách nhau 1 đến 1,5 cm.
Rồi, cái nách của cái hoa gốc cuối cùng này nè, các bạn phải nẹp sát vào đây. Là cái thân cây này nó mọc lên một cái hoa này đó các bạn ha. Nẹp sát vào cái gốc này cho mình. Đó, để tạo cái gốc cây của mình nó không có bị rời rạc mà nó có một cái hoa nó nở lên tại cái vị trí này nha. Rồi, quấn chặt cho mình khoảng tầm 4 đến 5 vòng tại cái vị trí tiếp xúc này trước. Rồi mình mới tản cái gốc xuống tiếp nha các bạn. Rồi, bắt đầu các bạn cho tiếp cái nhánh còn lại cho mình. Đó, nó phải tản đều như vậy đó các bạn. Cái nhánh còn lại này thì nó ít hoa hơn. Rồi, thì các bạn sẽ điều chỉnh cái nhánh còn lại này cho nó phù hợp với cái tán cây của mình. Rồi mình bắt đầu mình quấn xuống nha. Đó, nẹp nó vừa vào trước rồi mình mới quấn ha các bạn ha. Rồi đó là các bạn đã quấn 4 cái nhánh hoa vào chung một cái thân cây rồi. Rồi thì tại vị trí này các bạn sẽ quấn sát xuống cho mình đẹp. Đó, cái thân bonsai của mình nó phải đẹp, nó phải tròn các bạn nha. Đó, các bạn sẽ lưu ý cái gốc này các bạn sẽ quấn thiệt là mập và thiệt là tròn để tạo cái gốc bonsai. Rồi, từ cái nhánh cuối cùng này các bạn sẽ quấn xuống chiều cao của cái thân kẽm xuống dưới cái phần chậu cho mình là 6 cm nha các bạn nha. Đó, quấn từ đoạn này xuống đến hết cái thân kẽm này là 6 cm cho mình luôn, để chúng ta cắm vào phần thân chậu cho nó đẹp nha. Rồi, các bạn quấn đến đoạn cuối cùng này cho mình luôn nha. Xong rồi thì các bạn sẽ chuẩn bị cái cành hoa đào đỏ cho mình nha. Rồi, cái phần đuôi này các bạn sẽ để nhọn cái phần gốc chút xíu. Rồi là chúng ta sẽ cắm vào trong cái phần chậu này thôi. Đó. Và các bạn cắm đẩy chặt xuống. Tại vì ngay tại đây nó đã có cái cây xốp rồi. Các bạn chỉ cần đẩy chặt xuống là nó tự động nó đứng rất là đẹp. Đó, các bạn thấy cái dáng cây đứng rất là đẹp các bạn ha. Rồi, cái sợi len thưa này nè, mình sẽ chỉ cho các bạn cách xử lý cái sợi len thừa này nha. Khi chọt cái cây này vào rồi thì các bạn sẽ rút cái sợi len thừa này cho thật chắc nè. Tại vì lúc nãy mình chừa cái lỗ nó to đó. Rồi, rút chặt cái sợi len này lại. Đó, cho nó bo cái gốc này nè các bạn. Đó, nó bo chặt cái gốc này rồi nha. Rồi, bắt đầu các bạn sẽ dùng kim khâu len cũng được, hoặc là dùng kim móc. Đó, có hai cách. Các bạn sẽ dùng kim móc, các bạn sẽ giấu đi cái đoạn len thừa này cho mình nha. Lưu ý là đừng có cắt ngắn mà sẽ giấu đi. Xong rồi mình sẽ uốn cái dáng chậu hoa đào của mình theo cái kiểu dáng bonsai mini là đẹp các bạn nha. Rồi, các bạn thấy video này hay nhớ cho Liệu xin một like với nha. Và để lại phần bình luận bên dưới, nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì Liệu sẽ trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.